Nhân dịp đại tướng Võ Nguyên Giáp bước vào tuổi 100, nhà xuất bản trẻ vừa ấn hành cuốn sách dày gần 500 trang của tác giả Trần Thái Bình về đại tướng Võ Nguyên Giáp. Cuốn sách như một biên niên sử về cuộc đời của đại tướng mang tên Võ Nguyên Giáp hào khí trăm năm. Nhắc đến đại tướng Võ Nguyên Giáp, chúng ta không khỏi cúi mặt trước vị anh hùng ấy. Dù rằng giờ đây người đã mất, nhưng trong trái tim của triệu triệu người dân đất Việt, chúng ta ai cũng luôn có một vị trí cho người anh cả của quân đội nhân dân Việt Nam. Từ khi quân đội ta được người dẫn dắt thì liên tiếp đi từ chiến thắng này đến chiến thắng khác, từ cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 cho đến những năm 1975, lập bao chiến công lừng lẫy ghi danh dân tộc và sử sách quốc tế, đặc biệt là chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ. Nhờ những công lao to lớn của người, dân tộc ta đã giành được độc lập tự do. Cuốn sách đưa bạn theo chân đại tướng từ thuở ấu thơ cho đến khi người trưởng thành, một trong những vị tướng lừng lẫy nhất trong suốt chiều dài lịch sử Việt Nam. Sách mở đầu vào những ngày thơ ấu của đại tướng tại vùng đất Quảng Bình. Từ cái nôi đó, bằng con đường học tập đã tích lũy kiến thức, tinh hoa văn hóa Đông Tây, trở thành nhà tri thức yêu nước, tự giác dấn thân vào hoạt động cách mạng từ năm 15 tuổi, cho đến khi trở thành người học trò tin cậy của lãnh tụ nguyện ái quốc Hồ Chí Minh, được giao trọng trách xây dựng và chỉ huy một đội quân cách mạng từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà hy sinh chiến đấu. Tập sách tập trung vào giai đoạn hơn 30 năm chiến tranh, làm nổi bật vai trò của đại tướng trong chiến công đánh thắng hai đế quốc, hoàn thành sự nghiệp giành độc lập và thống nhất đất nước, mở đầu cho sự tan rã chủ nghĩa thực dân cũ và mới trong phạm vi toàn thế giới. Bước sang thế kỷ 21, dù tuổi cao, không còn giữ chức trách nào, ông vẫn luôn là người chiến sĩ lão thành kiên cường phấn đấu không ngừng nghỉ cho sự nghiệp xây dựng xã hội công bằng, dân chủ và văn minh cho nhân dân đất nước. Tác giả cố gắng dựa trên những chi tiết cụ thể, những sự kiện con người của lịch sử thông qua nhiều thủ pháp văn học như tường thuật, kể chuyện, trích dẫn, để cung cấp những hình ảnh thực về cuộc đời, sự nghiệp và nhân cách của đại tướng. Cuốn sách chia thành 8 mục lớn gồm tuổi hoa niên, tiếng dân khơi nguồn trẻ, tổng chỉ huy khởi nghĩa, tiến quân ca, ứng vạn biến, ngàn cân treo sợi tóc, đòn cân não, thắng tướng, được phong tướng, Điện Biên thắng, tâm tài uy trí dũng, cùng miền Nam thần tốc đến hòa bình, văn võ toàn tài, kiên trung báo quốc, một con người, đời riêng trong đời chung. Trong 8 mục lớn này, tác giả đã chia thành 101 mục nhỏ ứng với số tuổi thọ của đại tướng hiện giờ. Không được đào tạo tại bất kỳ trường quân sự nào trước đó, không phải trải qua các cấp bậc quân hàm trong quân đội. Võ Nguyên Giáp được phong quân hàm đại tướng vào ngày 28 tháng 5 năm 1948 theo sắc lệnh 110 trên SL ký vào ngày 20 tháng 1 năm 1948. Ông trở thành đại tướng đầu tiên của quân đội nhân dân Việt Nam khi ở tuổi 37. Sau này trả lời phỏng vấn nước ngoài về tiêu chí phong tướng, Hồ Chí Minh đã nói: đánh thắng đại tá, phong đại tá; đánh thắng thiếu tướng, phong thiếu tướng; thắng trung tướng, phong trung tướng; thắng đại tướng, phong đại tướng. Cùng đợt phong hàm có Nguyễn Bình được phong tước trung tướng, Nguyễn Sơn, Lý Thiết Hùng, Chu Văn Tấn, Hoàng Sâm, Hoàng Văn Thái, Lê Hiến Mai, Văn Tiến Dũng, Trần Đại Nghĩa, Trần Tử Bình được phong thiếu tướng. Tháng 8 năm 1948, ông là ủy viên Hội đồng Quốc phòng tối cao vừa mới lập. Từ tháng 8 năm 1945, Võ Nguyên Giáp là một trong 5 ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đảng Cộng sản Đông Dương và trở thành ủy viên Bộ Chính trị, thay thế cho Ban Thường vụ Trung ương Đảng Lao động Việt Nam từ năm 1951. Và cũng từ đó giúp bạn có thể thấy được cách nghĩ, cách làm, cách sống mang tinh thần Võ Nguyên Giáp, vừa táo bạo phi thường lại vừa gần gũi tình người, đồng thời toát lên hào khí một thời đại sôi động của đất nước, thời đại mà đại tướng Võ Nguyên Giáp là nhân vật nổi bật.
Thông qua Võ Nguyên Giáp hào khí trăm năm, các bạn sẽ học được nhiều giá trị từ cuộc đời đại tướng và các giá trị lịch sử hào hùng của dân tộc. Nếu những tài liệu lịch sử và sách giáo khoa trong nhà trường đã làm bạn cảm thấy nặng nề và mệt mỏi, thì cuốn sách này sẽ dành cho bạn một sự lựa chọn hoàn hảo cho những ai yêu thích lịch sử cũng như muốn tìm hiểu về đại tướng vĩ đại của nhân tộc ta. Cuốn sách dày nhưng không khó đọc vì tính chân thật của cách viết, hấp dẫn tỏa ra từ những sự kiện có thật, những bí mật và kiến thức độc đáo mà không phải tài liệu nào cũng có được. Qua đó, chân dung vị đại tướng của chúng ta hiện lên thật sắc nét và chân thật, gần gũi đến không ngờ, giúp ta hiểu thêm về tài năng, phẩm chất và nhân cách lớn của dân tộc mình. Một lần nữa xin trân trọng giới thiệu các bạn cuốn sách Võ Nguyên Giáp hào khí trăm năm của nhà xuất bản Trẻ. Cuốn sách thực sự là một tài liệu tham khảo hữu ích để chúng ta hiểu thêm về đại tướng Võ Nguyên Giáp. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã lắng nghe.